Mùa hè năm 2000 thì tôi cùng với ba người bạn, thực ra là ba người em con chú bác cùng đi chơi. Trên đường đi thì chúng tôi thấy một bãi cát rất là đẹp. Năm năm 2002 thì tôi đang học trường trung học phổ thông Tân Lâm. Thì buổi sáng hôm ấy tôi đi với theo bạn bè cùng trang lứa và ra tìm phế liệu tại khu vực đồi 241, nguyên là khu căn cứ quân sự của quân đội Hoa Kỳ thời kỳ chiến tranh. Bãi cát đã có rất nhiều bom, nhưng nhiều nhất là bom bi, và tôi đã khó bom. Tôi khó rất nhiều quả. Khi máy ra tìm phát tín hiệu, tôi và các bạn đã vào đào bới. Thì những điều hiện đã không xảy ra, nhưng những nhát cuộc ấy đã làm cho tôi ngã xuống. Nhưng những quả đầu thì nó không nổ, nó chỉ vỡ hai ra. Nhưng đến quả sau thì nó đã phát nổ và nó đã làm cho hai người chết. Còn tôi thì bị thương nặng, Làm cho cánh tay phải bị chập nát và nhiều vết thương ở bụng và ngón trỏ trái bị cắt cụt. lúc đó tôi cảm thấy là người mình rất là nóng và ngửi thấy mùi tanh của máu và cả mùi thuốc súng. Và tôi cũng nghe xung quanh đâu đó là nghe tiếng khóc của ai đó. Thì lúc tai nạn xảy ra thì tôi bất tỉnh và không biết gì hết. Trong khi thì tôi đang nằm trên bãi cát thì một hồi sau thì tôi thấy là mà tôi không nhìn thấy gì nữa. Rồi một hồi sau nữa là tôi thấy có rất nhiều người họ đến địa điểm vụ tai nạn đó, và đã có ai đó là dùng xe máy chở tôi đi đến bệnh viện. Khi mà đem đến bệnh viện thì sau 3 ngày thì mình tỉnh lại. Trước vụ nổ đó thì tôi hoàn toàn không có kiến thức gì về bom mìn cả. Tôi chưa biết về cái kiến thức về bom mìn. Dĩ nhiên là tôi nghe mọi người dân trong làng hay nói là đụng đến bom mìn là sẽ nổ, nhưng mà tôi sống ở đó là gần 90 năm vẫn chưa nghe thấy bom mìn nổ bao giờ, và vẫn chưa thấy bom mìn giết chết người bao giờ. Vì hồi kia năm 2002 là chưa có một tổ chức nào là mà tuyên truyền hay giáo dục về phòng tránh bom mìn cho cộng đồng hoặc là cho trường học. Nên đối với tôi bom mìn là nó rất là quen thuộc và tôi thấy nó không nguy hiểm gì cả. Tôi thấy xã hội Việt Nam thì đã có rất là nhiều người họ công nhận sự cố gắng, sự vươn lên và công nhận những việc làm của người khuyết tật. Thì xã hội đang còn nhìn nhận về người khuyết tật nhìn nhận về người khuyết tật công bằng hơn và văn minh hơn, thì như là quyền của người khuyết tật và quyền của con người. Nhưng ở bên cạnh đó thì cũng có rất là nhiều người họ kỳ thị và phân biệt người khuyết tật, họ thiếu niềm tin vào người khuyết tật. Nhưng hiện nay vẫn còn một số người vẫn chưa hiểu về cái tâm lý của người khuyết tật, nên là cũng có cái tình trạng như là đối kỳ thị và đối xử với người khuyết tật mình chưa được tốt. Thông thường thì như đối với tôi đây thì cũng có nhiều người họ, khi tôi đi ra ngoài đường thì có nhiều người nói đến sự khuyết tật của tôi. Họ châm chọc tôi cảm thấy rất là đau buồn, nhưng tôi vẫn cố gắng là giữ bình tĩnh. Thực ra thì tôi thì không có một cái ý kiến để cải thiện nào cả, nhưng mà hiện giờ tôi thấy nhà nước đang ra sức chăm sóc sức khỏe, phục hồi chức năng cho người khuyết tật. Mong muốn là xã hội sẽ nhìn nhận người khuyết tật là hòa nhập với cộng đồng và đang ra sức tạo điều kiện cho người khuyết tật tham gia vào các hoạt động xã hội. Và tôi rất là đồng ý với cách làm đó. Tạo công ăn việc làm đối với người khuyết tật và giúp người khuyết tật được tiếp cận với công nghệ thông tin được nhiều hơn. Tôi là một cộng tác viên của dự án Renew, và công việc của tôi là chia sẻ cho các em học sinh về một số thông tin về bom mìn. Thì tôi đang làm việc giáo dục nguy cơ bom mìn cho mọi người và trẻ em ở tại trung tâm khắc phục hậu bom mìn, để mà giúp cho những mọi người và trẻ em để biết được cái sự nguy hiểm của bom mìn và cách phòng tránh bom mìn như thế nào. Việc làm đó đã có ích cho tôi, như là tôi đã được nói chuyện nhiều với các em học sinh, làm cho tâm trạng của tôi thấy rất là thoải mái. Và để cho người khuyết tật có nhu cầu làm việc giống như người bình thường. Tôi thấy mình là một người có ích cho xã hội, và tôi thấy mình hoàn toàn được chủ động, và thông qua đó thì các em học sinh sẽ
biết được thêm nhiều thông tin về bom mìn và như thế có thể họ sẽ tránh xa được bom mìn. Tôi tên là Nguyễn Sinh Tuyến. Tôi tên là Hồ Văn Lai. Tôi là năm nay 32 tuổi. Năm nay tôi 27 tuổi. Tôi cũng là nạn nhân bom mìn và sống tại tổ dân phố xã Cam Trần, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị. Tôi là một nạn nhân bom mìn.